chắc hẳn khá nhiều bạn đang xem video này cũng đang sở hữu cho mình một chiếc tai nghe Bluetooth rồi đúng không? Bình thường thì đa phần mọi người sẽ sử dụng tai nghe với smartphone hoặc PC, laptop có hỗ trợ kết nối Bluetooth. Tuy nhiên nếu như mọi người cũng đang sở hữu những chiếc máy chơi game như là PS4 hoặc là Nintendo Switch và muốn sử dụng chiếc tai nghe Bluetooth của mình để chơi game trên các thiết bị này thì phải làm sao? Mọi người cũng biết đó là Nintendo Switch thì không cho phép kết nối trực tiếp với tai nghe Bluetooth. Còn PS4 và PC hay là laptop thì chỉ hỗ trợ codec Bluetooth SBC rất là phổ thông với độ trễ cao cùng chất lượng âm thanh chỉ ở mức cơ bản. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu tới mọi người một thiết bị rất là nhỏ gọn nhưng sẽ giúp mang kết nối Bluetooth chất lượng cao, độ trễ thấp tới hầu hết tất cả các thiết bị từ PC, Mac, laptop, PS4 và đặc biệt là Nintendo Switch mà mọi người đang sử dụng. Thiết bị mà mình muốn giới thiệu tới các bạn trong video ngày hôm nay đó là chiếc đầu phát Bluetooth 5.0 Creative BT-3, kích thước cực kỳ nhỏ gọn, dễ sử dụng và hỗ trợ rất nhiều codec Bluetooth thời thượng nhất hiện nay. Để biết thêm chi tiết về chiếc đầu phát Bluetooth này, xin mời các bạn theo dõi tiếp trong video ngay sau đây. Điều đầu tiên mình muốn nói rõ để cho các bạn đỡ thắc mắc đó là chiếc đầu phát Creative BT-3 này là loại đầu phát Bluetooth chuyên dụng cho audio, nghĩa là mọi người không thể sử dụng đầu phát Bluetooth này như là một đầu phát đa mục đích. BT-3 chỉ có thể kết nối và phát tiếng qua các thiết bị âm thanh Bluetooth mà thôi. Nếu như nhu cầu của mọi người là tìm một chiếc đầu phát Bluetooth cho chiếc PC của mình dùng để kết nối thiết bị ngoại vi thì có thể mua các đầu phát Bluetooth phổ thông khác đang bán ngoài thị trường với giá cũng khá là rẻ, chỉ khoảng từ 100 tới 150 ngàn thôi. Vậy tại sao một chiếc đầu phát Bluetooth giá rẻ cũng có thể kết nối audio với PC và nghe nhạc bình thường, còn chiếc BT-3 này có công dụng cũng tương tự mà giá bán lại lên tới 800.000 đồng? Ở đây thì có hai điều mà mọi người nên biết. Đầu tiên đó là với PC, laptop hay PS4 có tích hợp Bluetooth hoặc sử dụng đầu phát Bluetooth giá rẻ, mặc dù vẫn có thể kết nối Bluetooth với tai nghe để nghe nhạc bình thường. Tuy nhiên codec Bluetooth mà Windows và PS4 hỗ trợ mặc định chỉ là codec SBC rất là phổ thông, độ trễ cao và chất lượng âm thanh chỉ dừng lại ở mức trung bình. Nếu như mọi người đang sở hữu một chiếc tai nghe đắt tiền được tích hợp nhiều công nghệ kết nối tiên tiến như là aptX HD hay là aptX Low Latency thì coi như là bạn đã hoàn toàn bỏ phí trải nghiệm âm thanh chất lượng cao mà những codec trên mang lại. Thứ hai, nếu như các bạn đang có ý định mua hoặc đã sở hữu Nintendo Switch thì có thể một số bạn đã biết và một số bạn chưa biết, đó là chiếc máy chơi game cầm tay này không hỗ trợ kết nối Bluetooth với thiết bị âm thanh bên ngoài. Vì vậy muốn sử dụng được tai nghe Bluetooth để chơi game và giải trí trên Switch, đồng thời tận dụng tối đa chất lượng âm thanh của một chiếc tai nghe cao cấp mang lại, mọi người phải cần đến một thiết bị giống như là chiếc BT-3 này. BT-3 được đóng gói cũng khá là đơn giản thôi, như là truyền thống của Creative. Hộp giấy bên ngoài có in hình và thông tin về sản phẩm khá là chi tiết. Bên trong hộp đi kèm với BT-3 thì chúng ta sẽ có một cái đầu chuyển từ USB-A sang USB-C cùng với một chiếc micro analog nhỏ gọn sử dụng jack cắm 3.5mm. Và đây là chiếc BT-3. Kích thước của chiếc đầu phát này cũng rất là nhỏ gọn thôi, chỉ nhỉnh hơn một chiếc đầu phát Bluetooth thông thường một chút mà thôi. Kết nối BT-3 sử dụng là USB-C để có thể tương thích với Nintendo Switch. Với những thiết bị không hỗ trợ USB-C như là PS4, PC hay laptop thì mọi người có thể sử dụng chiếc đầu chuyển đi kèm. Đây là chiếc đầu chuyển USB-A đi kèm. Ở phía đuôi của BT-3 thì sẽ có một cái nút bấm. Công dụng của nút bấm này là để bật chế độ dò tìm kết nối. Đồng thời khi đã kết nối với tai nghe thì nút bấm này có thể dùng để chuyển đổi giữa các codec Bluetooth mà đầu phát và tai nghe cùng hỗ trợ. Vì là một đầu phát chuyên cho audio cho nên là khi cắm PC hay là PS4 thì BT-3 sẽ hiện lên trong mục audio như là một nguồn phát âm thanh riêng biệt chứ không hiện là thiết bị Bluetooth thông thường. Còn khi kết nối với Nintendo Switch thì sẽ có một thông báo nhỏ hiện lên báo là âm thanh được chuyển sang thiết bị USB audio. Để kết nối với tai nghe thì mọi người chỉ cần thao tác rất là đơn giản thôi. Đầu tiên là nhấn giữ cái nút ở trên đầu, đợi cho đèn xanh nhấp nháy liên tục là được. Sau đó thì mọi người chỉ cần đơn giản là bật chế độ pairing trên tai nghe Bluetooth là đầu phát sẽ tự động tìm thấy và kết nối với tai nghe. Quá trình kết nối này thì diễn ra rất là nhanh, chỉ mất khoảng tầm 2 đến 3 giây là đầu nhận đã tìm thấy và kết nối thành công với tai nghe rồi. Creative BT-3 hỗ trợ đầy đủ các codec Bluetooth như là SBC, aptX, aptX HD và đặc biệt là aptX Low Latency có độ trễ cực kỳ thấp. Rất quan trọng nếu như mọi người muốn sử dụng tai nghe Bluetooth để chơi các tựa game hành động tiết tấu nhanh. Và dĩ nhiên là tai nghe của bạn cũng phải hỗ trợ codec tương ứng để hai thiết bị có thể hoạt động đồng bộ với nhau được. Sau khi kết nối với tai nghe thì BT-3 sẽ tự động chọn codec tương ứng với lại tai nghe, ưu tiên theo thứ tự là aptX Low Latency, aptX HD, aptX và cuối cùng là SBC. Có một điều mà mình thích ở chiếc đầu phát này đó là mỗi codec mà đầu phát đang sử dụng sẽ được mã màu khác nhau.
Màu xanh dương là SBC, màu xanh lá là aptX, màu trắng là aptX Low Latency và màu vàng là aptX HD, giúp mình biết chính xác được là tai nghe và đầu phát đang sử dụng codec nào. Đồng thời vì đây là một thiết bị phát âm thanh độc lập có chip mã hóa riêng, cho nên là BT-3 sẽ không bị phụ thuộc vào codec mà nguồn phát hỗ trợ. Ví dụ khi cắm lên PC, thay vì chỉ sử dụng duy nhất codec SBC như các đầu phát Bluetooth bình thường, BT-3 sẽ có khả năng tự mã hóa và tận dụng tối đa tất cả các codec được tích hợp, miễn là tai nghe có hỗ trợ codec tương ứng. Tuy nhiên cũng phải nói luôn đó là trong quá trình test thì mình có thử kết nối với hai chiếc tai nghe của Sennheiser, đó là Momentum 3 Wireless và HD450BT. Cả hai đều có hỗ trợ aptX Low Latency, nhưng không hiểu vì lý do gì mà chỉ có chiếc HD450BT là nhận diện và sử dụng được aptX Low Latency, còn chiếc Momentum 3 Wireless thì chỉ nhận codec aptX thường. Cái này có lẽ là vấn đề nằm ở đầu phát, không tương thích hoàn toàn với một số tai nghe. Cái này mình hy vọng là sắp tới Creative sẽ phát hành các phiên bản firmware mới để cải thiện vấn đề này ha. Sẵn đây thì mình sẽ nói luôn, đây là chiếc micro đi kèm sử dụng để cắm vào jack 3.5 trên PC, trên tay cầm PS4 và trên Nintendo Switch. Công dụng của chiếc mic thì dĩ nhiên là để đàm thoại rồi. Chắc có nhiều bạn sẽ không hiểu tại sao Creative lại phải bán kèm chiếc mic này, vì trên tai nghe Bluetooth bình thường thì cũng đã tích hợp sẵn mic rồi. Theo mình thấy thì cái này cũng khá là dễ hiểu thôi, vì thường là tai nghe Bluetooth luôn có hai chế độ hoạt động, một là chế độ stereo chất lượng cao, hai là chế độ đàm thoại. Nếu muốn sử dụng micro tích hợp trên tai nghe thì bắt buộc phải chuyển qua chế độ đàm thoại. Tuy nhiên ở chế độ này thì chất lượng âm thanh sẽ rất là tệ, không phù hợp để giải trí và chơi game. Đây là giới hạn của công nghệ Bluetooth hiện tại, không thể cùng lúc phát âm thanh chất lượng cao và nhận tín hiệu từ mic được. Vì vậy chiếc mic analog đi kèm với BT-3 là để giúp người dùng có thể nghe được âm thanh chất lượng cao, vừa có thể đàm thoại với bạn bè khi sử dụng Bluetooth trên các máy chơi game PS4 và Nintendo Switch. Nhờ sử dụng Bluetooth 5.0 cho nên là kết nối của BT-3 rất là ổn định. Trong suốt quá trình sử dụng hơn một tuần, mình không hề gặp bất cứ hiện tượng nhiễu hay là chập chờn trên bất kỳ tai nghe nào kết nối vào. Thêm một điểm đặc biệt ở chiếc đầu phát này đó là khi đã kết nối với tai nghe thì đầu phát sẽ ghi nhớ kết nối, và cho dù có rút ra cắm vào thiết bị khác thì BT-3 cũng sẽ tự động kết nối lại ngay lập tức. Lúc mình mới trên tay và đăng hình ảnh lên các group thì có một số bạn hỏi mình là có thể sử dụng đầu phát này với điện thoại Android được không? Cái này thì mình sẽ trả lời luôn, đó là được, vì đa phần điện thoại Android sử dụng USB-C hiện tại đều đã hỗ trợ xuất USB audio rồi. Tuy nhiên mình thấy thì cái điều này nó không cần thiết cho lắm, vì nếu smartphone sử dụng chip Qualcomm thì cũng đã được hỗ trợ đầy đủ các codec cao cấp rồi. Thực tế sử dụng thì mình cực kỳ thích chiếc đầu phát này, vì khi đi kèm với một chiếc tai nghe Bluetooth có hỗ trợ aptX Low Latency thì chơi game trên Nintendo Switch hay là PS4 thực sự tiện lợi, và độ trễ phải nói là cực kỳ thấp, gần như không thể nhận thấy độ trễ khi chơi game trên các hệ máy này. Trước đây mình cũng đã từng thử tìm kiếm một chiếc đầu phát Bluetooth Type-C tương tự để xài cho chiếc Switch của mình. Tuy nhiên cho tới khi chiếc BT-3 này xuất hiện thì gần như là mình vẫn không tìm được một chiếc đầu nhận ưng ý. Cái thì quá to, cái thì chỉ hỗ trợ Bluetooth 4.0 và các codec độ trễ cao như là SBC hay là aptX thông thường. Nói tóm lại, Creative BT-3 là một chiếc đầu phát Bluetooth cực kỳ nhỏ gọn và lý tưởng dành cho những ai đang sở hữu những chiếc tai nghe Bluetooth hỗ trợ các codec cao cấp, muốn trải nghiệm tối đa chất lượng âm thanh và độ trễ cực thấp trên các thiết bị PC, laptop và các hệ máy chơi game như là PS4 hay đặc biệt là Nintendo Switch. Nếu như mọi người quan tâm tới nơi bán thì mình sẽ để link ở dưới phần description để mọi người tiện tham khảo nha. Và giờ thì mình cũng xin kết thúc video này tại đây. Nếu có bất cứ thắc mắc gì, mọi người cứ comment hỏi thoải mái nha. Mình sẽ cố gắng giải đáp đầy đủ và sớm nhất có thể. Còn bây giờ, xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video này hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye!